lũ trẻ đã châm lửa đốt cái lều của bố và cô vợ bé. Sa-đan vừa mắng dậy bọn trẻ, vừa vội vàng thu dọn đồ đạc. Vợ cả cũng vội chạy đến giúp một tay. Đối mặt với ba cậu con trai cùng lúc lao vào, Sa-đan cũng đành bó tay chịu trói. Chẳng mấy chốc, cái lều đã hóa thành tro tàn. Sa-đan đành dẫn theo cô vợ bé bỏ chạy. Cậu con trai thứ hai dẫn các em ra bể bơi vui chơi. Tổng cộng bọn họ có 6 anh chị em ruột. Mẹ của chúng tên là Mina. Cô đang ở trong nhà chăm sóc 2 cô con gái sinh đôi nhỏ nhất. Chồng cô, Sa-đan, là một gã đàn ông tồi tệ. Mina đã sinh cho anh ta 6 đứa con. Vậy mà cuối cùng anh ta vẫn cưới thêm vợ bé. Thế nên Mina và các con đã đuổi anh ta ra khỏi nhà. Nhưng vì Sa-đan chẳng có chỗ nào để ở, nên cách vài hôm lại mò về đòi tranh giành căn nhà. Cậu con trai thứ hai chơi với các em một lúc, rồi lại bắt đầu làm việc. Cậu xách xô nước đi tới vườn rau. Đúng lúc này, cậu cả lái xe về tới. Vì người cha không chung thủy, nên ngay khi vừa trưởng thành, cậu cả đã phải gánh vác gia đình. Chiếc xe bán tải này vốn là của người cha. Lo miếng cơm manh áo, lũ trẻ đã giành lại nó từ tay ông ta. Bây giờ cậu cả lái nó đi chở hàng thuê, miễn cưỡng cũng đủ nuôi sống cả nhà. Hôm nay cậu ra ngoài đi mua đồ. Vì có nhiều em nhỏ, nên Mina quyết định xây thêm một căn nhà lớn. Nghe thấy tiếng xe của con trai cả về, Mina cũng đi ra giúp bốc dỡ vật liệu. Cậu con trai thứ hai cũng chạy đến phụ. Người ta thường nói con nhà nghèo sớm biết lo. Quả thật câu này không sai chút nào. Căn nhà ở phía xa kia chính là do Mina và các con cùng nhau xây dựng. Rất nhanh, dưới sự cố gắng của họ, số vật liệu trên xe đã được dỡ xuống hết. Cậu con trai thứ hai nói với mẹ rằng cậu dự định xây một bức tường cao khoảng 1 mét ở đây, làm bếp lò nấu nướng. Mina cảm thấy kế hoạch của cậu cũng ổn, nên đồng ý với ý kiến của cậu. Sau đó, 2 anh em trai liền bắt tay vào làm việc. Trong nhà, cậu con trai thứ ba đang trông 2 em gái sinh đôi. Nhìn động tác thuần thục của cậu là biết cậu đã trông các em không ít lần. Cậu cả đang trộn xi măng, còn cậu thứ hai đứng bên cạnh làm phụ hồ. Cậu thứ tư thì vẫn còn nhỏ, chỉ mải ngồi chơi trên đống cát. Mina gọi cậu mấy lần mà chẳng ngăn được, nên đành thôi không quản nữa. Khi xi măng đã được trộn xong, cậu cả phụ trách chát tường, cậu thứ hai tiếp tục làm phụ cho anh. Những việc như thế này, Mina gần như không cần ra tay. Mina vào trong nhà chuẩn bị bữa tối cho mọi người. Cậu con trai thứ ba đứng bên cạnh phụ mẹ. Cậu thứ tư vô lo vô nghĩ chơi ở ngoài sân. Hiện giờ trong nhà chỉ có cậu là nhàn nhã nhất. 2 cậu con trai lớn vẫn tiếp tục xây nhà. Hai em bé sinh đôi cũng đã thức dậy. Mina đang nựng đùa chúng. 2 đứa trẻ trông cũng khá khác nhau, nhưng đôi mắt của cả hai đều rất to. Nấu xong cơm, mặt trời cũng gần lặn. Cả nhà 7 người ngồi ăn tối ngoài sân. Cậu con trai thứ hai còn mang bình sữa cho em gái ra. Mina dặn các con ăn nhiều một chút, vì tất cả đều đang trong tuổi lớn. Ăn cơm xong, lũ trẻ thấy người cha lại dắt vợ bé đến. Họ dựng lều ở phía sau căn nhà. Lũ trẻ liền báo tin này cho mẹ biết. Để tránh việc người cha lại gây rối ban đêm, bọn trẻ quyết định ra tay trước. Cậu cả và cậu hai cầm theo dụng cụ, lén lút đi đến chỗ cái lều, rồi châm lửa đốt nó.
Sa Đan lại dẫn vợ bé tới chiếm nhà thêm lần nữa, bị ba cậu con trai dồn vào góc rồi cho một trận. Ông ta liên tục cầu xin các con tha thứ cho mình, nói rằng mình là cha của chúng không nên đối xử với ông như vậy. Nhưng lũ trẻ chẳng thèm để ý, chúng chỉ biết cha mình đã phản bội cả nhà, phải khen ba cậu con trai một lời. Cậu cả lái xe trở về thêm một số vật liệu, trên xe có nước và một ít gạch rỗng. Cậu đổ nước xuống bể bơi, cậu hai dùng dụng cụ vớt rác trong nước, cậu ba nằm trên mép bể bơi nhìn. Tuy người cha đã phản bội họ, nhưng 6 đứa con dưới sự chăm sóc của Mina vẫn sống rất tốt. Cậu Tư thì cưỡi chiếc xe đồ chơi chạy vòng vòng trong sân, còn Mina ở trong nhà chăm hai cô con gái sinh đôi. Người quay phim tốt bụng cũng mang đến cho Mina một ít nhu yếu phẩm. Dù tuổi còn nhỏ, nhưng cậu cả và cậu hai đã có thể chống đỡ cả gia đình. Sau khi đổ hết nước mang đến vào trong bể bơi, cậu cả dỡ mấy chiếc xô nước trên xe xuống, rồi một lái xe tiến lên phía trước một đoạn. Một lát sau, cậu cùng hai em trai nhảy xuống bể bơi chơi đùa, tiếng cười đùa vang khắp xung quanh. Mina dẫn cậu Tư ra vườn rau phun thuốc. Tuy trong vườn trồng không nhiều loại rau, nhưng Mina vẫn rất quý trọng chúng. Hễ phát hiện rau bị bệnh là cô sẽ xử lý kịp thời. Sau khi bọn trẻ tắm rửa xong, chúng lại mỗi đứa một việc. Cậu cả trộn xi măng xong liền bắt đầu trát tường. Căn nhà trước mắt chính là do hai anh em tự xây nên. Nhiều cư dân mạng nói chúng còn nhỏ như vậy, chắc chắn không thể tự xây nhà. Nếu mọi người không tin, có thể cùng theo dõi để chứng kiến chuyện xây nhà. Mina không cần phải lo, cô có thời gian để chăm sóc hai cô con gái sinh đôi. Mấy đứa nhỏ đều bụ bẫm dễ thương, chỉ nhìn thôi cũng biết Mina chăm sóc rất tốt. Tuy tiền sữa tốn khá nhiều, nhưng may mà trong nhà còn chiếc xe bán tải. Cậu cả còn có thể chạy xe chở hàng thuê, nên chắc cũng đủ để gánh vác gia đình. Lúc rảnh rỗi, Mina cũng ra xem tiến độ xây nhà đến đâu. Cô dặn các con làm rồi phải nghỉ ngơi, vì chúng đều đang tuổi ăn tuổi lớn, đừng để mệt quá. Trong nhà, cậu con trai thứ ba đang cho em bú bình. Tuy cậu không giúp được chuyện xây nhà, nhưng chăm sóc các em thì hoàn toàn dư sức. Mina pha xong một ấm trà, gọi các con đến nghỉ một lát. Có vẻ cậu cả không nghe thấy, cậu hai quay đầu lại gọi anh thêm một tiếng. Mina nhìn thấy vẻ mặt uể oải của cậu hai, liền hỏi hôm nay có phải rất mệt không? Cậu hai nói chỉ cần nghỉ một lát là ổn. Lúc này Sa Đan lại dẫn vợ bé đến, ông ta chào hỏi mọi người. Cậu hai liền hỏi ông lại đến làm gì. Sa Đan nói, hôm qua tụi con đã đốt lều của bố, bây giờ bố chẳng còn chỗ nào để đi, nên hôm nay bố sẽ không đi đâu nữa. Cậu Tư liền bước tới đuổi ông ta đi. Sa Đan đành đứng dậy, đi vào trong nhà, nhìn thấy cậu cả vẫn đang xây nhà. Ông liền bảo cậu ra ngoài uống trà, để ông xây nhà giúp. Cậu cả không thèm để ý tới ông. Cậu hai bước vào bảo ông mau rời khỏi đây. Sa Đan nói với tụi nhỏ, các con đều là con của bố, đây cũng là nhà của bố. Cô vợ bé còn cố lấy lòng cậu Tư. Cậu hai liền bảo cô ta đừng chạm vào em gái mình. Sau đó thì hai bên xảy ra tranh cãi.